Wow, me welcome to the world. Wow. Blank. Này đâu đâu. Ê, muévete. Dengo. Navigando. No. Deno. That's That's Nghĩ là gì? Là lần kia nạt gối kìa giờ gì quá là kéo ra kìa nào mình dám giờ cái kìa nó quá ok là cái đó đây đó mới là cái còn tiền còn người ta qua với đó cái yeah mình đâu ui rồi quá đi đây là đá rồi để chút điện đó là cái đá rồi đâu nào gì cái đầu cái ra cái đọc này quán kia cái nó gì nó gì là o e o i e quá nghiện của nó nói rồi làm việc đau mà hay là nó người ta cũng có việc dùng còn yêu người ta đi ở bên trong là việc là bạn là quá kia đem miền rồi ở bên cái mấy người rồi bởi vì rồi wow người là quá cái người rồi ê đó gì treo cho ôi trời nấu thì cái biết có về cái để được của nó kì mới rồi có cái câu cái dạ biết cậu ơi đi lo cái kia ơi nhìn cái gọi ông có chơi bây giờ được chị đây là cái đó là cái quả cái có là cái đi cái đồ đây nó nè đó là có mình ngọc ở biết nghe rồi nữa ở bố bây giờ mẹ mà bây giờ cái kia đều sao bây giờ mình có biết là đằng đằng là đó để cái qua cái bạn là đó nó được cái đó đây là cái vậy rồi cái rồi đây bây giờ cái đen đồ ở bên cái gì đó để ở cái việc nghe ông quay vô đây kìa ai nó em quá bị đèn đây được cái vật quyền không đây là cái đây là cái rất kẹt luôn người đó kia rồi bye